Hút ma vào trong hộp rồi chôn xuống đất. Vào đêm muộn ngày tháng 6 vừa qua, một người đàn ông ở Nga đã đi vào bên trong một ngôi nhà mà nhiều người dân đi qua đó đã cáo buộc cho rằng nhiều năm qua ngôi nhà đó đã bị ma ám. Ngôi nhà đó nằm ở giữa một bãi đất trống hoang sơ ở mé ngôi làng. Anh ta đi khắp xung quanh ngôi nhà rồi rắc một vòng tròn bột, phát hiện ma màu trắng và ngôi sao 5 cánh ở giữa vòng tròn để gọi ma về. Bằng các thiết bị chuyên nghiệp để thu hút ma, anh ta nhìn thấy một vật dụng trong ngôi nhà bắt đầu tự di chuyển, chiếc ghế bắt đầu lung lay trong ngôi nhà. Khi trời đêm xuống, anh ta lấy ra một cú bê hình nhân màu trắng rồi để ở giữa ngôi sao vòng tròn và để 5 cây nến ở xung quanh, rồi bắt đầu vừa rắc bột phát hiện ma và đọc cầu nguyện. Anh ta bảo rằng hồn ma, bạn có đang ở trong ngôi nhà thì hãy hiện ra vào trong cú bê đó, thì mọi thứ chuyển sang một ngã rẽ ớn lạnh đến tận cốt lõi.
у меня получилось. Anh ta đang ngồi đọc cầu nguyện và rắc bột thì những cây nến tự nhiên bay lên không trung khắp nơi trong ngôi nhà, rồi một chiếc ghế di chuyển xung quanh trong nhà đó. Và bạn có nhìn thấy không, khi anh ta lùi ra ngoài cửa của ngôi nhà thì bạn có thể nhìn thấy một hình bóng màu đen đang bay lượn ở trên đầu, bay từ bên này sang bên kia. Anh ta nhanh chóng lùi ra xa rồi mới từ từ đi vào trong ngôi nhà đó một lần nữa để tiếp tục gọi hồn ma. Anh ta tiếp tục rắc bột màu trắng và đọc cầu nguyện thì có búp bê hình nhân đó bắt đầu tự di chuyển, tự chuyển động ở giữa vòng tròn. Anh ta cất vào trong một cái hòm rồi khóa chặt hòm, thì một lần nữa chiếc hòm khóa chặt bắt đầu di chuyển ra giữa cửa. Anh ta nhanh chóng mang chiếc hòm rồi chôn dưới một gốc cây gần đó. Vậy bạn nghĩ có phải hồn ma ở đó đã bị phong ấn vào bên trong chiếc hòm đó hay không? Hình bóng đen bay trên đầu trong ngôi nhà đó là ma hay có thể là gì? Bóng ma trở về tham dự trong đội hình lễ diễu hành. Trong buổi lễ diễu hành, diễu binh quan trọng ở Indo, khi đó tất cả mọi người cảnh sát bộ đội, những người lính sĩ quan cảnh sát đang đứng trang trọng trong lễ chào cờ. Mọi người đều mặc trang phục màu trắng, đứng nghiêm trang theo từng đội hình. Nhưng cho đến khi chiếc cờ được kéo lên, buổi lễ bắt đầu diễn ra thì mọi thứ đã trở lên cực kỳ lạnh. Kenapa dia Pak Guru? Jangan terpengaruh, kalian aman. Jangan terpengaruh. Tarik napas panjang, tahan. Ban đầu mọi người có thể nhìn thấy tất cả các sĩ quan đang thực hiện nghi lễ chào cờ thì đột nhiên xuất hiện từ giữa dòng người. Bạn có thể nhìn thấy một bóng người màu đen không biết từ đâu rõ ràng, không phải là của những người sĩ quan đó, không thuộc về đội hình đang đứng chào cờ đó. Tất cả mọi người đều mặc trang phục màu trắng, nhưng một bóng người đang đứng ở giữa, giống như là một cái bóng đen đang đứng nghiêm trang ở giữa, giống như cũng đang muốn tham gia vào buổi lễ chào cờ đó. Ở một góc quay của một người dân đứng xem buổi lễ từ bên ngoài, bạn có thể nhìn thấy một sĩ quan phụ nữ bắt đầu không ngừng kêu. Cô ấy bắt đầu lẩm bẩm, phát ra những giọng nói lạ và bắt đầu không thể giữ được bình tĩnh trong sự kiện quân sự đặc biệt trang trọng đó. Nhân viên cảnh sát ở bên cạnh đã đến gần bám vào tay của cô ấy để cố gắng an ủi cho cô ấy bình tĩnh, nhưng cô ấy thực sự đang cảm nhận được có một sự hiện diện nào đó đang ở ngay bên cạnh cô ấy. Rõ ràng là người phụ nữ đó đang cảm nhận thấy và đang phản ứng với hình bóng màu đen đứng ở ngay phía sau. Chỉ có cô ấy là cảm nhận được sự hiện diện đó trước tất cả mọi người. Cứ như thể linh hồn đó đang cố gắng để liên lạc với cô ấy, đang muốn nhờ cô ấy báo hiệu với tất cả mọi người. Những người đi xem diễu binh ngày hôm đó đã chứng kiến và tin
chắc rằng hình bóng màu đen đó có thể là linh hồn bồn chồn của một cựu sĩ quan nào đó mà trước khi ra đi đã từng làm việc trong đội hình diễu binh ngày hôm đó, vẫn trở về, vẫn đến để thực hiện nhiệm vụ cùng với những người đồng đội cũ của mình hay không? Bạn có nghĩ như vậy không? Ma không cho nhìn thấy chủ sở hữu ngôi nhà. Đây chính là ngôi nhà mà truyền thuyết ở địa phương đó đã cho biết rằng một gia đình trước đây từng sống ở trong ngôi nhà đó đã cáo buộc cho rằng ngôi nhà đó đã bị ám ảnh bởi hồn ma của một người đàn ông đến thuê trọ, nhưng một tháng sau thì người đàn ông đó đã ra đi trong ngôi nhà đó vì một lý do không được tiết lộ. Rồi từ đó thì ngôi nhà đã xảy ra nhiều các sự việc không giải thích được. Vào ban đêm, cả gia đình chủ nhà đang ngủ thì cứ có tiếng gõ cửa và giọng nói bảo rằng cho tôi ngủ nhờ qua một đêm. Nhưng chủ nhà mở cửa thì chẳng thấy có ai. 2 tuần sau đó thì cả gia đình chủ nhà đã đột ngột chuyển đến một ngôi nhà mới mà không mang theo bất kỳ thứ gì ở trong ngôi nhà đó. Khi trời đã quá nửa đêm, người đàn ông hàng xóm đó đã lẻn vào bên trong ngôi nhà để tìm kiếm xem có để quên thứ gì giá trị ở trong ngôi nhà đó hay không. Anh ta mở cửa, rón rén nhẹ nhàng tìm kiếm từng chút một, tìm khắp bên trong, rồi anh ta nhìn thấy một tấm vải ở giữa nhà đang phập phùng di chuyển. Anh ta đến gần xem tấm vải đó có gì không thì mọi thứ trở nên hoàn toàn lành. 깜짝이야, 씨발. 뭐야 이거? 뭐야? 뭐야? 와우, 뭐야? 거기 누구 있어요? 거기 누구 있습니까? 뭐야? 거기 누구 있어요? 와, 일부러 뭐 나가는. 뭐가 아무것도 안 보이는데. 뭐가 별거 아무것도 없는데. 뭐가 아무것도. 맞죠, 여러분들? 여기 맞죠? 여기 맞지라오. 여기. 아까 이거네. 아, 저 방으로 가봐야 되는데 안 가는데. 어? 저 방으로 가야 되는데
잠깐만, 와, 잠깐만, 뭐야? Tấm vải treo ở giữa nhà bắt đầu phập phùng di chuyển, cứ như thể đang có ai hay cái gì đang ở phía sau. Vì trong nhà hoàn toàn yên tĩnh, không hề có gió. Anh ta nhìn vào một cái lỗ hổng trên tường thì một tấm vải màu đen bên kia lỗ hổng di chuyển như ai đó hay một cái gì đó vừa mới di chuyển ở trong đó. Nhưng tìm khắp bên trong bức tường không có gì ở trong đó, hoàn toàn không có gì treo lơ lửng ở trên không. Cho đến khi anh ta nhìn vào bên trong một căn phòng qua cửa kính thì đột nhiên tấm ảnh trong khung trên sàn nhà bắt đầu di chuyển, chiếc khung thì vẫn đứng yên. Tại sao lại có thể như thế? Có phải linh hồn lạnh lẽo ở đó không muốn cho ai nhìn thấy hình ảnh chủ nhà hay không? Bạn nghĩ đó là ma hay có thể là gì? Mượn sách của thầy về để gọi ma hiện ra. Những ngày gần đây, gia đình nhà anh ta luôn cảm thấy cứ có một cái gì đó hơi kỳ lạ trong ngôi nhà. Cứ khi trời đêm trở xuống, trong khi mọi người đang xem tivi thì nghe thấy giọng nói yếu ớt ở trong nhà bếp, mà trong bếp rõ ràng không có ai. Rồi anh ta mượn được một quyển sách thần chú để có thể hóa giải cho hồn ma ra khỏi trong ngôi nhà đó. Đúng 3 giờ sáng, anh ta mở hết cánh cổng, mở các cửa chính, cửa phụ trong ngôi nhà. Rồi anh ta đốt lá thơm cho mùi hương bay khắp trong nhà. Anh ta lấy ra quyển sách thần chú đó rồi đi khắp các ngóc ngách lần lượt đọc thần chú trong ngôi nhà đó thì mọi thứ trở lên cực kỳ lành. Chiếc vật chuyển động rồi rơi xuống đất, cái bát nhựa trên bàn bay lên không trung rồi rơi xuống, cái thớt nhựa treo trên tường bắt đầu lung lay rồi rơi xuống đất, một chiếc thìa rơi xuống đất, chiếc bình nước trên bàn bếp bay lên rồi bay xuống. Vậy bạn nghĩ ngôi nhà đó có đang bị ma ám hay không? Có phải anh ta đã gọi về được hồn ma trong ngôi nhà đó hay không? Hình bóng màu trắng mờ bán trong suốt đi trong ngôi nhà đó là ma hay có thể là gì? Đi qua ngay trước mặt nhưng cả hai không nhìn thấy. Một người mẹ đang giới thiệu với bạn bè và những người thân rằng nhà cô ấy mới có một cái bể bơi được trang trí thêm đèn sáng màu xanh, nhưng một cái gì đó đã xảy ra. Bạn có trông thấy khi cô ấy đang nhìn khắp xung quanh bể bơi thì bạn có thể nhìn thấy một hình bóng màu trắng mờ bán trong suốt đang di chuyển trôi nổi ở cuối hồ bơi. Hình bóng đó đi qua cả một cô gái đang nhìn ở mé hồ bơi, nhưng không ai nhìn thấy hình bóng màu trắng di chuyển bay qua hồ bơi đó. Vậy đây có phải là một bóng ma vô tình bay qua hồ bơi đó hay không? Bạn nghĩ rằng hình bóng trắng mờ
ngờ di chuyển qua hồ bơi, nhưng không ai nhìn thấy có phải là ma. Hình bóng màu đen đứng cạnh sĩ quan, nhưng không ai nhìn thấy có phải là ma không. Và tấm ảnh di chuyển trong khung, hình bóng đen di chuyển sau bức tường, có phải là ma không? Chiếc nến bay khắp nhà, con búp bê di chuyển, có phải anh ta đã giữ một hồn ma ở trong đó hay không? Tôi rất mong nhận được những lời nhận xét của bạn ở trong phần bình luận. Hãy đăng ký, chia sẻ cùng với mọi người. Chân thành biết ơn bạn.